hùng hồ kiêu ngạo. Với các câu đố ngược đời đầy thú vị, bạn đã sẵn sàng chưa? Câu 1. Cái gì càng mua thì càng mắc? Điện và nước. Câu 2. Cái gì càng rửa thì càng dơ? Nước. Càng rửa nhiều đồ vật thì nước càng dơ nhiều. Câu 3. Cái gì càng nặng thì càng nhẹ? Ống kem đánh răng. Càng nặng kem ra nhiều thì ống kem càng nhẹ lại. Câu 4. Cái gì càng tối thì càng sáng? Mặt trăng hay bóng đèn? Câu 5. Cái gì càng đập thì càng sống? Trái tim. Câu 6. Cuộc thi gì càng thắng thì càng thua? Cuộc thi đua xe. Càng thắng lại là phanh lại nhiều thì thua chứ sao? Câu 7. Cái gì càng thêm thì càng thiếu? Nợ. Càng thêm nợ thì thiếu càng nhiều chứ gì nữa? Câu 8. Ăn gì mà càng nhiều thì càng nhỏ lại? Ăn mòn. Cái gì bị ăn mòn mà không nhỏ lại đâu? Câu 9. Cái gì đốt càng nhiều thì càng dài ra? Cây tre hay cây mía? Có càng nhiều đốt thì cây sẽ càng dài ra. Câu 10. Cái gì càng cất thì càng thấy? Cái nhà.